giả của đài VBS Canada. Hôm nay là ngày 27 tháng Giêng năm 2024. Diễm Hương đang có mặt tại Hội Chợ Tết của cộng đồng được tổ chức tại thành phố Mississauga. Và trong cái không khí của năm nay là một năm Giáp Thìn, thì như quý vị biết, trong quan niệm của người Á Đông, con rồng tượng trưng cho một năm rất là may mắn, với lại rất là mạnh khỏe, và tượng trưng cho thường Việt Nam mình thì mình hay dùng biểu tượng của con rồng cho những dòng họ vua chúa. Và hôm nay thì ý nghĩa của ngày Tết Nguyên Đán sẽ có mặt ở thành phố Mississauga ở hải ngoại. Và như quý vị biết thì ngoài trời thì vẫn còn rất lạnh, tại vì Canada đang là mùa đông, nhưng trong không khí tưng bừng để đón Tết thì Diễm Hương thấy ở trong này rất là nhộn nhịp với tất cả những gian hàng cũng như những món ẩm thực của Việt Nam mà Diễm Hương sẽ mời quý vị. Chúng ta sẽ có dịp đi ngang qua để mà mình giới thiệu lại cái không khí ngày Tết, và mời tất cả quý vị theo Diễm Hương theo dõi chương trình phóng sự của đài VBS Canada ngày hôm nay. Quý đồng hương trong cộng đồng người Việt tại Toronto cũng như khắp nơi tại Canada. Hôm nay, Hội Người Việt Toronto và các hội đoàn rất là hân hoan cùng tổ chức chào mừng xuân Giáp Thìn 2024. Ái Ly là trưởng ban tổ chức của chương trình Hội Chợ Tết mừng xuân, rất là vui và rất là cảm ơn tất cả quý đồng hương, quý hội đoàn và tất cả những quý vị thương mại cũng như là mọi người trong cộng đồng đã rất là vui vẻ hân hoan đến trong ngày Hội Chợ Tết năm nay. Và đặc biệt là Ái Ly cũng xin cảm ơn nhà băng TD Bank là bảo trợ chính, đã bảo trợ cho chương trình Hội Tết trước thềm năm mới. Và với cái không khí tưng bừng nhộn nhịp, Ái Ly xin được chào mừng và chúc mừng tất cả các quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng, hạnh phúc và đoàn kết. Xin kính chào. Của dân tộc Việt Nam qua sự thờ cúng tổ tiên được lưu truyền qua hàng nghìn năm
Thờ cúng tổ tiên ông bà là bày tỏ lòng biết ơn những công lao của tiền nhân đã xây dựng gia đình tổ quốc cho chúng ta, cũng là biểu tượng của sự hòa hợp giữa những người đang sống với những thế hệ đã qua cùng với đất trời và vũ trụ. Ladies and gentlemen, the ancestral worship is a long preserved tradition through thousands of years, passed on from one generation to the next in each and every Vietnamese family. Performed solemnly in front of the altar, the ceremony is meant to commemorate the revered spirits of ancestors who helped build the nation, preserve the borders of sacred mountains and seas, and protected the families across time and space. In front of our ancestors, we bow, pledging to uphold, to follow the principles and shining examples of our forefathers. Thờ cúng tổ tiên là một biểu tượng tâm linh về văn hóa của dân tộc, chứ không phải là một tôn giáo. Trước bàn thờ tổ quốc, chúng ta hướng về quê hương, về cội nguồn để tưởng niệm những tiền nhân đã dày công xây dựng nên đất nước Việt Nam ngày nay, để hãnh diện rằng chúng ta là những đứa con truyền thừa của nòi giống Việt và nguyện noi gương theo của cha ông và tổ tiên. ông Lê Đức Vân, chủ tịch của Hội Ái hữu sinh viên Sĩ quan Dự bị Thủ Đức, và cô Kim Vi sẽ là người điều phối dẫn dắt chương trình nghi lễ ceremony chào cờ quốc cao quốc kỳ phúc tưởng niệm trong ngày hôm nay. Xin quý vị nghiêm chỉnh để chúng ta tiến hành theo lời điều khiển của ông Lê Đức Vân và cô Kim Vi.
Canada. The Canadian National Anthem. Quốc ca Việt Nam Cộng Hòa. The Republic of Vietnam Anthem. Và sau đây là phút mặc niệm. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các bậc tiền nhân có công dựng nước và giữ nước. Tưởng niệm quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã bị quốc vong thân để bảo vệ độc lập, tự do. Who built and defended our nations. To commemorate our heroes, soldiers, and citizens who have sacrificed for our nations in the common search and defense of independence, freedom, and democracy. A moment of silence begins.
Good afternoon, ladies and gentlemen. It is my honor to introduce to you the honored guest, politician and organization of the Greater Toronto Area. I just want to remind our special guest that after we called your name, if you don't mind, could you please stand up and maybe turn around and wave your hand a little bit so all of us can put a name to a face. Or should I say it, a face to a name to a face. I think that would be more appropriate. Thank you. Quan khách chính phủ thuộc liên bang, ông Bộ trưởng Phát triển Quốc tế. Dạ thưa quý vị, tất cả những chính khách chính phủ liên bang, from the federal government, the Minister of International Development, Bộ trưởng Phát triển Quốc tế, the Honorable Ahmed Hussain. Ladies and gentlemen, the Minister of Small Business, Bộ trưởng Doanh nghiệp nhỏ, the Honorable Reggie Valdez. Member of Parliament of Davenport, dân biểu Quốc hội đại diện khu vực Davenport, Ms. Julie Jerwick. Representing the Member of Parliament of Scarborough North, đại diện dân biểu Quốc hội đại diện khu vực Scarborough North for Mr. Sean Chen, please welcome Ms. Judy Young. Mr. Sean Chen cannot be here physically, so he has asked us to read a greeting from him. It's a personal message from MP Sean Chen. As the member of the Parliament of Scarborough North, I am pleased to extend my warmest greetings to the organizer and attendees of the 2024 Toronto Tet Lunar New Year Festival, hosted by the Vietnamese Association Toronto. Today's event provides an opportunity for all to relish in the splendor of Vietnamese culture through wonderful performances. Events such as this one demonstrate the continued success of Canada's diverse culture landscape. I congratulate the VAT for your effort in making today's event possible as we mark the Year of the Dragon. May its fiercely spirit guide you to success and inspire your passion in all your endeavor. Please accept my best wishes for the most successful event. Sincerely. Thank you. Và chúng tôi cũng nhìn thấy sự hiện diện của bà thị trưởng Toronto, bà Oliver Chow. Ladies and gentlemen, Member of Parliament of Kitchener South Hascaller, dân biểu Quốc hội đại diện khu vực Kitchener South Hascaller, please welcome Miss Valerie Bradford. Và chính khách của chính phủ thuộc tỉnh bang Ontario. From the Ontario Provincial Government, Ontario Solicitor General, Member of Provincial Parliament of York Centre, Bộ trưởng Tư pháp Ontario, dân biểu tỉnh bang đại diện khu vực York Centre, please welcome the Honorable Michael Kersner. The leaders of Ontario Liberal Party, lãnh tụ Đảng Tự do Ontario, Miss Bonnie Crombie. Member of Provincial Parliament for Humble River, Black Creek Riding, Dân biểu tỉnh bang đại diện khu vực Humble Ride, Black Red. Mr. Tom Rakocevic. His Worship Stephen Del Duca. Nghị viên Hội đồng thành phố Toronto. From Ward 7, Humble River, Black Creek. Khu vực 7, Humble Black Creek, representing Toronto City Councillor Anthony Peruza. Ladies and gentlemen, please welcome Toronto District School Board Trustee Matthias De Dovides. Và các vị quan khách khác đặc biệt. After here will be the special guest, the Director of Music, Her Majesty
Canadian Ship York Band, Ban nhạc Hải quân Hoàng gia thành phố York, Thiếu úy Acting Sub Lieutenant Peter Nash, kiểm toán viên công ty Grant Thornton. Unfortunately, they cannot be here today. The President of the Canadian Multicultural Council, Asian Division in Ontario, Chủ tịch Đa văn hóa Đa văn hóa Canada, đại diện cho người Á Châu ở Ontario, Dr. Tusi Harold, Hội đồng Đa văn hóa Canada, Canadian Multicultural Council Board, Mr. J. Jung, và tiếp tục cũng là Hội đồng Đa văn hóa Canada lãnh sự danh dự tại Mã Lai của Toronto, Canadian Multicultural Council Board, Honorary Consul of Malaysia and Toronto, Mr. Henry Lee, Hội đồng Đa văn hóa Canada, Canadian Multicultural Council Board, Mr. Chin Lee, và tiếp tục cũng là Hội đồng Đa văn hóa Canada, Canadian Multicultural Council Board, Miss Mama Cho. thank you. Hội đồng Đa văn hóa Canada tiếp tục. Please welcome Miss Melinda Menlapus. Ladies and gentlemen, the important moment has come. The title sponsor for today's festival is TD Bank. Thưa quý vị, nhà bảo trợ chính của Hội Chợ Tết hôm nay là TD Bank. With our greatest gratitude, please give a warm welcome to our TD Bank representative, the Associate Vice President, Governance and Control, Wealth Management, Miss Kim Liu, along with her colleagues from the TD Bank. Và thưa quý vị, sau đây là những guest của Việt Nam, honor guest, the member special guest. Phần đầu tiên là ông Chủ tịch Hội Ái Hữu Sinh viên Sĩ quan Dự bị Thủ Đức, ông Lê Đức Vân và phu nhân. The president of the former Thủ Đức Reserve Office Cadet Association, Ontario. Chủ tịch Hội Cao niên Việt Nam North York và cố vấn của Hội Người Việt Toronto, bác sĩ Lê Thuần Kiên. The advisor of Vietnamese Association Toronto, Dr. Lê Thuần Kiên. Chủ tịch Hội Cao niên vùng Việt Nam North York và là cố vấn của Hội đồng Quản trị Hội Người Việt Toronto, ông Mã Diễm Sinh. Presidents of Elderly Vietnamese Association of North York and advisor of Vietnamese Association Toronto, ông Mã Diễm Sinh. Dự án Trái tim tự do Hearts of Freedom Project, bà Nguyễn Thị Bạch Mai. Vice President, External Vietnamese Canadian Federal, Professor Lawyer Vũ Đức Khanh. Xin mời quý vị trong chào pháo tay chào đón luật sư Vũ Đức Khanh đến từ Ottawa. Chủ tịch Hội Người Việt Toronto, President of Vietnamese Association Toronto, bà Nguyễn Thanh Thúy Ái Ly. Tổng thư ký của Hội Người Việt Toronto, Secretary General of Vietnamese Association Toronto, ông Hà Phú Bằng. Phó Chủ tịch Nội vụ của Hội Người Việt Toronto, bà Đặng Thu Thủy. Internal Vice President of Vietnamese Association Toronto. Ông bà nhà văn Nguyễn Nghĩa, Hội Cao niên. Dạ xin mời ạ. Thưa quý vị trong chào pháo tay thật lớn ạ. Ông bà Sa Xuân Vũ phân từ Thời báo. Xin trân trọng mời ông Sa Xuân Vũ đứng lên để mọi người thấy. Đây. Cảm ơn. Ông Nguyễn Đạt, nhà xuất bản tuần báo Thời báo. Ông Nguyễn Tấn Hắc, đại diện cho đài vbstvcanada. Xin mời quý vị trong chào pháo tay ạ. Ông Nguyễn Tấn Hắc, ông bà. Ông bà Đức Phạm, Diễm Hương của Vietnamese Helping Hand. Ông bà luật sư Trịnh Quốc Toản. Dr. Nguyễn Bích Phượng và mẹ là bà Châu Phố. Xin mời ạ. Kính thưa quý vị, Phương Anh xin
xin được giới thiệu với quý vị Chủ tịch Hội Người Việt Toronto và cũng là trưởng ban tổ chức Hội Chợ Tết 2024. Cô sẽ lên và có đôi lời chào đón. Cảm ơn quý quan khách. Ladies and gentlemen, it is my honor to introduce the president of the Vietnamese Association, Toronto, chair of today's festival. Please welcome to the podium Miss Nguyễn Thanh Thúy Eileen. Dear honored guests, friends, and the Vietnamese Canadian community, on this joyful festival occasion of the New Year 2024, the upcoming Lunar New Year of the Dragon, on behalf of the Vietnamese Association Toronto and Tết Festival Organizing Committee, it is absolutely my honor to send our best wishes for peace, health, prosperity, and success for the coming year. We are truly honored to have a moral support from Prime Minister Justin Trudeau and the present officials from all three levels of the Canadian government and representative of three political parties. We would like to thank our CC, the Ontario Trillium Foundation, the Royal Canadian Navy Bank, the CMC, as well as community leaders, friends, and supporters and volunteer for continuing to promote, preserve the Vietnamese culture and traditional within the dynamic multicultural Canadian society. We would also like to thank our sponsor, particularly the TD Bank, for having been the title sponsor for this festival over the past 10 years through its TD Ready Commitment Program. Bidding farewell to the year of the cat and welcome the new year of the dragon. We earnestly pray for divine blessing and encompassing protect our humanity across the entire globe, as well as for freedom and democracy long missing in our beloved Vietnam. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Kính chào các quý vị lãnh đạo và đại diện các tôn giáo, hội đoàn và quý đồng hương. Trong niềm hân hoan chào mừng Tết Nguyên đán 2024 Xuân Giáp Thìn, đại diện cho ban tổ chức Xuân và Hội Người Việt Toronto, thật là một niềm vinh dự cho tôi. Xin kính chúc đến tất cả các quý vị một mùa xuân an lành, hạnh phúc, sức khỏe dồi dào, an khang thịnh vượng và thành công trong năm mới. Nhân dịp xuân về, ban tổ chức rất hân hạnh và chân thành cảm tạ đến Thủ tướng Justin Trudeau và các lãnh tụ của liên bang, tỉnh bang và thành phố, nhà bảo trợ IRCC, nhà bảo trợ Ontario Trillium Foundation, và để Hội Người Việt có thể thay mái và sàn nhà mới trụ sở của Hội Người Việt tại đường Dundas, và đặc biệt nhà bảo trợ chính TD Bank đã bảo trợ cho chương trình Hội Chợ Tết trong suốt 10 năm qua. Ban nhạc Hải quân Hoàng gia, đại diện của CMC, đại diện các hội đoàn, đoàn thể tôn giáo, Mặt trận quân và các thiện nguyện viên lúc nào cùng đoàn kết và hỗ trợ cho chúng tôi công việc duy trì truyền thống văn hóa Việt
phát triển và bảo vệ cộng đồng. Tiễn năm cũ và chào đón xuân Giáp Thìn, cầu chúc Thượng Đế bảo vệ và ban mọi ơn lành đến cho nhân loại, và cầu mong cho đất nước Việt Nam sớm có được tự do, dân chủ và thoát khỏi chế độ cộng sản. Một lần nữa, trước thềm năm mới, chúng tôi chân thành cảm tạ và cầu chúc đến tất cả các quý vị một mùa xuân 2024 an khang, thịnh vượng và đoàn kết. Chúc mừng năm mới. Thank you, chị Andy. Personal greetings from our honored guest. Thưa quý vị, chính khách phát biểu đầu tiên là Bộ trưởng Phát triển Quốc tế. Ladies and gentlemen, please welcome to the podium the Minister of International Development, the Honorable Ahmed Hussein. Having me here, and I'm joined by two of my colleagues, Valerie Bradford, Member of Parliament, as well as my colleague in Cabinet, Minister Richie Valdez. Thank you for having us. King Chow, everyone. King Chow. We all want to say to, all three of us want to say to all of you, Chak Mang Nam Moi. Happy New Year. It is a wonderful occasion to be here to join the Vietnamese Association Toronto. We always love joining the community at the Tet Festival to welcome the new year and celebrate with the Vietnamese Canadian community. I had the privilege a few weeks ago of visiting Vietnam, and I did that to see what Canada is doing on the ground with the Vietnamese people, and I saw a number of things that we're doing to develop the capacity of women, for example, to earn more and prosper through businesses, making sure that we're working with the Vietnamese communities along the long coastline to deal with the negative impacts of climate change. How do we work with the Vietnamese people on the ground to generate more renewable energy? As you know, Vietnam has grown in terms of population and the demand for energy is high. How do we work with Vietnam to make sure that those people have access to clean energy that will allow them to have more access to economic growth and prosperity? I was also able to meet women farmers who are growing coffee and growing cocoa and other crops and working with Canadian organizations that we fund to enable them to export more and market their goods and products and help not only themselves but their families and also their communities. It's great to once again really come here and join my colleagues to really pay tribute to the Vietnamese Canadian community. The Vietnamese Canadian community, I've always said, is a really amazing example for us of a community that came from tragic circumstances to Canada, but that over the years has integrated so well and has turned around and created so much prosperity and development for so many of us from coast to coast to coast. And Vietnamese Canadians are now active and involved in every aspect of Canadian life, and are now sponsoring refugees and are giving back to the community on so many levels. And I was able to see for myself that hard work done by Vietnamese young people, Vietnamese Canadians in Mississauga through United Together during the COVID pandemic, where Vietnamese Canadians, young leaders were taking leadership to, deliver food and PPE to our seniors and really collecting much needed supplies to community members. That is exactly what Canada is about. We have to look out for each other, we have to support each other, and we have to grow together. And the Vietnamese Canadian community is providing that amazing example. So for that, I want to say thank you. Xin cảm ơn. Quay mọi người. It's good to see all of you. Thank you so much to the Vietnamese Association of Toronto and their leadership. Can we give them an amazing round of applause for bringing us all together today? Chúc mừng năm mới to all of you. I just want to share a story. I mean, Ahmed already touched on so many amazing things, but I want to just thank the Vietnamese community. It is my honor to be joining all of you because when I ventured into university for first year, it was the Vietnamese Student Association who saw a very lonely Filipina
in university, and it was the Vietnamese Student Association who brought me in, and through your compassion, taught me about your culture, your language, your food, and all the things that you love. So I'm so glad to be joining you to celebrate such an important occasion like New Year and to celebrate the Year of the Dragon. Thank you so much for your incredible contribution. And I served on the Veterans Committee for 2 years, so I want to take a moment to acknowledge our veterans who are the reason why we have our freedoms today. So let's acknowledge our veterans if we can. So again, thank you so much. Chúc mừng năm mới to all of you. Cảm ơn 10 người, and I'll pass it over to Val. Thank you so much. Thank you so much. It's such an honor and pleasure to be here with you on this very special occasion. The Vietnamese community has enriched the lives of Canadians so much and contributed so much to communities all across Canada and our economy, establishing businesses, providing good jobs. It's such an honor and pleasure to be here with you today. So I wish you health, happiness, prosperity, and everything good in the Year of the Dragon. And thank you for including me today. Really appreciate it. Thank you, Valerie. The next VIP guest will introduce the leader of Ontario Official Opposition Party, Merit Styles' video greeting. Thưa quý vị, chính khách phát biểu kế tiếp là danh biểu tỉnh bang đại diện khu vực Humble River, Black Creek. Please welcome MPP Tom Rakochevik. Good afternoon, everyone. Chúc mừng năm mới. I am not a video of Marit Stiles. I'm actually a three-dimensional member of provincial parliament from Humber River, Black Creek, Tom Rakocevic, but I am definitely here on her behalf, Marit Stiles, leader of Ontario's NDP. And it is a pleasure to be here. I want to wish you all a very happy New Year on the Year of the Dragon, a year that symbolizes strength, vitality, luck, and more. And while I know that in the zodiac, all signs are equal, certainly dragon is the mythical sign and is very special to me because I, in fact, was born in the Year of the Dragon. And with great modesty, I must say that the Year of the Dragon is, in fact, the best year. So, I want to thank deeply the Vietnamese Association of Toronto. My friendship with VAT has gone back almost 20 years. It's right across the street from Kiel, from the riding that I've lived my entire life and that I now represent. The Vietnamese community in Humber River, Black Creek is strong, it's prosperous, it's numerous. Many of the people there are my neighbors, some are my closest friends. And over the years I've got to hear the stories. Many having come in the 70s and before fled great challenges and overcome massive obstacles to be able to come here, to raise their families here, and to build a life. And they have made our city, our province, and our country better for it. So I want to wish each and every one of you all the best in this Year of the Dragon. And thank you as always for your friendship to the Vietnamese Association of Toronto. And all the best. Happy New Year. Chúc mừng năm mới. Thưa quý vị, Phương Anh xin được giới thiệu quý vị thị trưởng thành phố Toronto. Cô sẽ lên và có đôi lời chúc Tết với quý quan khách. Ladies and gentlemen, please give a big, loud applause for the mayor of the city of Toronto, Her Worship Olivia Chow. Good afternoon. Chúc mừng năm mới. How are you? Happy New Year. This is the Year of the Dragon. You know, when I'm looking at that flag beside the Canadian flag, it brings back a lot of memories. It was in 1979, 1980. I first began my political journey. It was a time when massive number of Vietnamese people were trying to find freedom and democracy outside Vietnam. And I was very moved by that
campaign. It was called Operation Lifeline, that was run by a friend of mine, Howard Edelman. That's when I got involved. And then when people started coming, Vietnamese coming to Canada, I said, I need to do something to help them settle. So that's when I started working in a community center, teaching English as a second language, helping fill out forms to bring relatives and loved ones to Canada. That was the beginning of my journey. So when I come here, I feel that I'm part of the community that we grew together, grew stronger. And to be able to see all of you and be able to see the flag flying. And I visited Vietnam just a few years ago. It was what a beautiful country. And I know that in New Year, we think about our loved ones. Wouldn't it be amazing if all the loved ones can join us here in Canada? And I know that our young people needs to learn a bit about culture. Dragon is special because dragon bring forth water, good luck, good fortune. It was that little boy that found a pearl and wanted to share the pearl to when there was a big drought in the country. And because that beautiful dragon was able to bring forth water and good luck, but some bad evil people wanted to steal that beautiful pearl, and that boy swallowed it and became the dragon. And that dragon then brought forth all the good fortune to many, many generations. That's what I learned about the story of dragon and how important it is to share and to celebrate and to keep and enrich each other. I want to celebrate Toronto as a beacon of hope. At the end of April, the City of Toronto will welcome you again at Nathan Phillips Square for the Journey to Freedom Day commemoration. Yes, important. Freedom and democracy is why we're here in Canada. This afternoon, let us find joy in the year ahead, the year of the dragon. Thank you very, very much, and Happy New Year. Thank you, Mr. Chao. Ladies and gentlemen, with great pleasure and appreciation, I would like to invite the leader of the Ontario Liberal Party to the podium. Thưa quý vị, lãnh tụ Đảng Tự do Ontario, Miss Bonnie Crombie. Thank you. Xin chào quý vị. How is everybody today? Chúc mừng năm mới. Very, very happy New Year. Do you like my new auye? I thought you might. I'm so delighted to come and celebrate the Lunar New Year with you. I'm delighted to hear this fascinating story that Mayor Chow just relayed on the Year of the Dragon. A very noble, powerful creature. How many people are Year of the Dragon? Okay, there are some. I see some over here. I am Year of the Rat. Sorry to my colleague. But I have some news. My mother was Year of the Rat. My daughter's Year of the Rat. And my grandmother. Isn't that interesting? All the women in my family are rats. I think it's very funny, but I don't know what it means. So we came to celebrate together, and it's a great honor. As you know, I was most recently the mayor of the city of Mississauga, and I wanted to ask, how many have been to Saigon Park? I hope you have been to Saigon Park. We created it for you so we can all celebrate. I am so grateful to the Vietnamese community for all that you do. You are such strong, resilient people. You came as refugees, as boat people. We have a monument in Mississauga to pay tribute to your journey to come back to freedom and to democracy. And you give back in so many ways, always, to new refugees. To the food bank, when I asked as mayor, you always exceeded your donations each and every single year. And when it came through COVID,
You donated money, PPE, so that all of us could benefit. So we are all grateful for the contributions that you have made. So I'm honored to be with you here in a new role. As you know, I'm not the mayor anymore. I'm now the leader of the Ontario Liberal Party. And now we are going to ask for your support in the next election so we can bring fairness back to people, bring back affordability, especially housing that's affordable, and care for you in your older age, and bring back medicine, healthcare that is accessible for one and all. So once again, thank you for having me here. I'm always so honored to be with you. Chuk Mang Nam Moi, everyone. Come on. Thank you. With much honor, I'd like to welcome the Mayor of Vaughan to the podium. Let's give another round of applause for His Worship Stephen Del Duca. Well, good afternoon, everyone. It's an incredible honor to be here with all of you. Chuk Mang Nam Moi, to celebrate very soon, of course, the Year of the Dragon, and to see so many distinguished guests here with all of you, with the community, and of course the Vietnamese Association of Toronto. I have to say I'm a little bit jealous of Bonnie Crombie's outfit because, look, compared to what I'm wearing today, and even Mayor Chow, they're both so much more colorful than I am. So I've made a mental note for next year that I can't be outdone by my friends when it comes to the color of the attire that I'm wearing. I'm also going to say, I just wanted to echo what you've heard already. First of all, Mayor Chow mentioned that Journey to Freedom Day is coming up in Toronto City Hall. I want you to know that at Vaughan City Hall, we will also be marking Journey to Freedom Day for the Vietnamese community on April the 28th. That is coming up in Vaughan. And rightly so, Bonnie Crombie is very proud of the fact that the city of Mississauga has a Saigon Park. It is true, other communities do as well, but guess what? I just recently announced that in the city of Vaughan, we will also be naming one of our new district parks, Saigon Park, to also commemorate the incredible contribution the Vietnamese community has made. So, you see, and of course you know this, you know that your story, the story of the Vietnamese community, is one of resilience, it's one of dedication, it's one of sacrifice, and you have certainly made an incredible contribution to Toronto, to Mississauga, to Vaughan, to all of Ontario, and I know that's why so many of us want to stand with you, to celebrate with you, to be here for the Tet Festival. And so to all of the organizers, to the sponsors, and most importantly, to the community at large, thank you for everything you do to enrich our country and each of our individual communities. It is an honor to be here, and mark my words, next year I won't be wearing gray. Thank you very much, and all the very best. With so much gratitude, we would like to invite the President of the Canadian Multicultural Council, Asians Division in Ontario. Xin quý vị một tràng pháo tay thật to để chào đón Chủ tịch Hội đồng Đa văn hóa Canada, đại diện người Á Châu ở Ontario, Dr. Tulsi Doral. Thank you so much, organizing committee, great leaders, especially my mayors, a lot of dignitaries. On behalf of Canadian Multicultural Council, I would like to congratulate all the organizing team and Vietnamese community. Every time I teach, I'm a professor of marketing. I have so many international students, and then I have first question, why Canada? I ask them first day, why Canada? They have only one answer. The answer is the most multicultural country in the world. So that is our pride, and Canadian Multicultural Council is also part of the different multicultural people working together, harmony, everyone, each other working best, and then part is respecting each other. Everyone recognize everyone cultural belief, cultural values, and everyone is free to share their cultural practices. This is the most beautiful country in the world, and then on behalf of Canadian Multicultural Council,
and my own community, Nepalese community. I wish you all the organizing committee and all the Vietnamese people happy New Year and happy celebration. Thank you. Thank you, Doctor. TD Bank, Miss Kim Liu. Hi, everyone. Such high regards. Thank you. It's an honor to be here. And on behalf of my TD colleagues, hopefully I'm saying this right, chúc mừng năm mới. I'm so excited to be here and with all of you to celebrate the start of the Year of the Dragon. And as we welcome in the new year, it's a chance for us to look to the past of all of our accomplishments. The Year of the Rabbit did bring a whole lot of challenges, but it also brought a lot of opportunities for us to connect, to inspire, and support one another. It's through these opportunities to come together, to celebrate our connections and amplify our diverse voices, that we can help drive positive change for a more equitable and inclusive future for all Canadians. That's why through our corporate citizenship platform, the TD Ready commitment, we are so proud to sponsor the Lunar New Year events and initiatives like this one, as well as the year-round programs and initiatives supporting Pan-Asian communities. These programs, they help bring people together and really truly strengthen our communities. Because at TD, we do believe that when people are included and empowered, and they're empowered to participate in the community, good things can happen. As we look ahead to the new year, with hope for what's to come, we'll draw on the luck and the strength and the help of the dragon to help us make the most of this new beginning. On behalf of my colleagues at TD, we wish you best wishes for the Year of the Dragon. We hope the new year brings you good health, happiness, and prosperity. Chúc mừng năm mới. Cảm ơn. Thank you. Xin cảm ơn TD Bank rất là nhiều. Và kính thưa quý vị, và tiếp tục kế tiếp là phần tiết mục phát bao lì xì mừng tuổi của các cháu. Xin mời chị Nhân, mời các cháu, nhân viên của Hội Người Việt, mời các cháu lên đây cùng với ban tổ chức để mừng lì xì mừng tuổi. Xin các anh kỹ thuật bên chụp hình photographer để chụp lại, ghi lại và quay phim lại. Xin cảm ơn rất là nhiều. Một lần nữa xin nhắc ông Hà Phú Bằng ạ. Đầy đủ chưa để mình phát bao lì xì và chụp hình lưu niệm lại với các cháu. Và sau đây là phần chúc Tết của các cháu dành cho ban tổ chức và những người quan khách. Nhân dịp đầu xuân Giáp Thìn, chúng con kính chúc quý ông bà, cô chú bác năm mới an vui, khỏe mạnh đầu năm. Xin dùng cho tụi con bánh kẹo, dưa hành, củ kiệu. Và xin nhớ cho chúng con những bao mừng tuổi nha. We would like to wish everyone peace, happiness and health for the new year 2024. Chúc mừng năm mới. Xin cảm ơn các bé rất là nhiều. Cảm ơn. Xin quý vị một lần nữa cho một tràng pháo tay thật lớn để cổ võ cho tinh thần các cháu được nhận phong bao lì xì của ban tổ chức với những thành viên trong cộng đồng.
lúc nãy nghe các em chúc Tết mà những cái trong đó có củ kiệu nữa, không biết các em ăn được nhưng mà vẫn chúc Tết rất là dễ thương. Những cái lời của các cháu ở tại đây có học tiếng Việt, thưa quý vị. Xin mời chụp hình lưu niệm ạ. Quay lại. Xin cảm ơn. Cảm ơn các em. Cảm ơn các em nhiều, các em về. Thank you. Cô Nhân ơi, hướng dẫn các em đi. Xin mời bác sĩ Kiên ở lại và cô Ái Ly và ông Lê Đức Văn. Bác sĩ Kiên. Xin kính chào quý vị. Trước hết chúng tôi xin mời thêm những thành viên của ban cố vấn và hội đồng quản trị của Hội Chợ Tết Toronto. Xin mời chị Đặng Thu Thủy, chú Hà Phú Bằng, anh Mã Sinh. Xin mời chú Bằng, xin mời chị Thủy và anh Mã Sinh lên sân khấu để chúng tôi có vài lời chúc Tết, gửi lời chúc Tết đến quý vị và cũng là những lời cảm tạ quý vị đã tham dự cái hội chợ Tết của chúng tôi và cho chúng ta thấy là cái cộng đồng chúng ta rất là mạnh và chúng ta lúc nào cũng nhớ cái nguồn gốc của tổ tiên và chúng ta luôn hướng về Việt Nam cho một ngày tự do, dân chủ và qua thềm năm mới. Thay mặt trong ban tổ chức, thay mặt anh Lê Đức Vân, thay mặt chú Hà Phú Bằng, thay mặt chị Ái Ly, Nguyễn Thanh Thúy, thay mặt anh Văn Khang, chị Đặng Thu Thủy và anh Mã Sinh, hết tất cả trong ban tổ chức, kể cả Matthew Trương trong hội đồng quản trị. Một lần nữa chúng tôi xin kính chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng và xin quý vị nhớ đến cái ngày 30 tháng 4 sắp đến đây. Chúng ta một lần nữa sẽ có một cái ngày tưởng niệm ngày quốc hận chúng ta vào khoảng thời gian 30 tháng 4. Xin cảm ơn quý vị. Vâng, xin cảm ơn rất là nhiều những lời tâm tình của bác sĩ Lê Hùng Kiên. Và để kết thúc phần này, chúng tôi rất là trân trọng cảm ơn quý vị đã dành thời gian để cùng với ban tổ chức để phần nghi lễ và phần lắng nghe phần phát biểu của những quan khách của chính phủ. Và xin mời ban nhạc quay trở lại sân khấu, âm thanh ánh sáng chuẩn bị để chúng ta bắt đầu phục vụ phần văn nghệ phần 2. Xin mời ban nhạc ạ. Ready? Hạnh phúc và tất cả mọi điều đều được như ý, và cũng như thể theo lời giới thiệu của anh MC thì gửi đến tất cả quý vị một sáng tác rất là mùa xuân của nhạc sĩ Đức Trí được mang tên Nắng Có Còn Xuân. Quý vị vỗ tay lớn hơn nữa được không ạ? Dạ, sáng sớm mà em hát quý vị phải vỗ tay lớn rồi nó mới có năng lượng quý vị. Thank you. Mùa xuân
chẳng hề xa em, biết ngày xuân nắng có còn vương trên môi em. You wanted me to love you, and so how am I ever? But you know, you always tell me every time I ask you, and then I ask you over again, you only tell me you can make your mind up, we never get started. And I don't wanna wind up being hearted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. But please don't tell me wanted me to love me, and so how am I ever to know? You always tell me every time I ask you, and then I ask you over again, but you don't tell me. If you can make your mind up, we never get started. And I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. But please don't tell me if you can make your mind up, we never get started. And I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. But please don't tell me Xin cảm ơn tất cả quý vị. bao lá vàng đốt thương tình cũ, với mây trời xa diêu bước em đi, nước mắt chìm theo sóng diều vơi lên, nước mê lô gốc đành quê ước đêm. Áo ôm nâng nhẹ xin đừng ngại bước, kết ngàn vì sao
dâng kiếp người. Diễm Hương đang ở bên phần có các gian hàng quý vị, và bên cạnh Diễm Hương là quý vị thấy là những tà áo dài của người Việt, quan gánh cũng như những cây mai cành đào rất là đẹp. Và khu này thì rất là tấp nập tại vì có rất là nhiều quý đồng hương tụ tập về đây để chụp hình cũng như thưởng thức món ăn Tết, thăm các gian hàng. Ở góc này thì Diễm Hương thấy quy tụ được rất là nhiều các cô, các bà, tại vì ở đây đã có gian hàng bán áo dài, và như quý vị thấy là những chiếc áo dài truyền thống của Việt Nam mình, từ những áo dài nam có thêu rồng phượng. Dạ vâng, rồi đây là có những áo dài của con nít nữa, rất là đẹp phải không quý vị? Dạ, đây là có những áo dài của con nít. Và ở phía trong kia thì Diễm Hương thấy có rất là nhiều những áo dài của người Việt mình. Đây, thủ công cầm lên giùm mình đi. Wow, đẹp quá luôn. Xin hỏi chị là những cái áo dài này là mình nhập từ Việt Nam hay sao? Dạ, hàng em đặt từ Việt Nam. Tại hồi năm ngoái tụi em người ta cần áo dài nam nhưng mà không có, cho nên năm nay tụi em đặt số lượng hơi nhiều. Dạ. Và những cái áo dài này là mình giống như là mình đã may sẵn có nhiều size để cho quý vị có thể mua được phải không ạ? Dạ, em đặt rất là nhiều size. Nhưng mà ở đây em có tiệm không? Dạ, em có tiệm ở Von Mill á, D&D Cleaner. Hôm nay tụi em cũng có cho biểu diễn áo dài ở sân khấu á. Dạ. Rồi, chúc em may mắn vung may bắn mắt ngày hôm nay. Trong này Diễm Hương chấm nhất là cái gian hàng này. Tại vì sao? Tại vì Diễm Hương thấy có rất là nhiều những cái cây đặc thù của Việt Nam mình nhân ngày Tết. Và như quý vị thấy đây là những cành mai. Mai mà có bông thiệt nha quý vị, chứ không phải mai mà chẳng bông giả đâu. Dạ vâng, dạ thì bây giờ em xin hỏi anh một chút xíu nha. Xin hỏi anh tiệm của anh là có cái vườn ở đây hay là mình nhập từ Việt Nam của anh? Dạ, mình là vườn mai vàng Toronto dạ, mà ở gần Niagara Wildland. Giờ nay các bác đồng hương mình có thể tía Wildland gần Niagara để mà ghé vườn mình tặng vườn có nhiều cây như vậy hơn vậy nữa. Dạ, số lượng cả mùa hè có thể mất sức mà lựa. Ồ, nghĩa là mình quanh năm 4 mùa đều có hoa mai. Mình bán quanh năm số mùa, mình ship đi khắp nơi, mình ship qua Mỹ luôn. Vậy biết cái hạt này là mình ươm giống từ bên đây. Cái giống này là chánh tông của quê hương của mình, nhập qua là lớn như vậy đó, là được chăm sóc mấy năm rồi ở bên đây rồi mình mới hướng dẫn cho đồng hương mình, ai muốn mua cây mình hướng dẫn từ A tới Z luôn nha. Có nghĩa là hoàn toàn cho cách trồng như trồng cây trong nhà mình, không có gì mà dễ ra hoa không anh? Rất là dễ ra hoa. Thì giống mùa Tết mình lặt nếu là chăm sóc đúng thì là lặt lá thì nó ra hoa giống hệt như quê hương mình. Tới ngày mình lặt lá độ chừng khoảng 3 tuần trước khi Tết bên đây thì mình lặt lá thì thôi. Dạ. Vậy cái cây này nó chỉ lớn đến đây hay là còn cao nữa? Nó là gì nó cao hơn gì, nó cao lên nó gần 1,5 thước đằng kia là nó sẽ lên hoài. Nếu mà mình không cắt đọt lại là nó sẽ ra lớn và to lớn như cây mai quê hương mình luôn. Dạ. Mình trồng trong nhà mình đâu cần trồng ngoài vườn phải không anh? Mình trồng trong nhà mình nói để cửa sổ có ánh sáng. Dạ, mà được hướng dẫn hết trơn, rất là dễ, giống một cây ở trong nhà thôi. Dạ, thì cái quá trình không có phức tạp. Ngoài cây mai thì anh còn trồng cây gì ở đó? Dạ, mình có sứ ha, mình có hoa giấy ha, rồi có lá dứa. Dạ, mình có rau má, mình có kiệu của mình, những cây sống của mình cho quê hương mình ai muốn trồng. Dạ, cũng còn những cây khác nhưng mình cũng không có nhớ nổi nhiều. Dạ. Tên của cái vườn tên gì anh? Dạ, mai vàng Toronto. Cái tên rồi trên YouTube cũng có, Facebook cũng có mình. Dạ. Cảm ơn anh nhiều nha. Em thấy cái gian hàng chay của chị có vẻ rất là đắt khách và rất là xôm tụ. Chị có thể nói thêm món gì là người ta hay mua nhiều nhất hay không ạ? Ở đây là bà chủ ơi. Ở đây thì thấy là bánh mì chay nè, bún bò chay, qua đây quảng cáo nè. Dạ, là có bún bò Huế, rồi cơm chiên, bánh cuốn. Dạ, tiệm của em á là bún bò Huế là nổi tiếng nha, rồi bánh cuốn nữa, rồi phở nữa nha. Rồi, cảm ơn mấy chị. Cảm ơn em. Ở đây thấy ăn chay có vẻ rất là healthy mà rất là nhiều người, không biết người ngoại quốc có tới thưởng thức không ạ? Dạ rất có là nhiều, có người bây giờ là người ngoại quốc tới nhiều lắm ạ.
Tiệm mở được bao nhiêu năm rồi chị? Dạ 7 năm rồi. Dạ đây là tiệm của em. Nếu mà khán giả mà muốn á thì tới tiệm của em, Tình Tâm Chay nha. Cảm ơn nha. Diễm Hương á, là có một mầm non văn nghệ của Toronto quý vị. Vừa đẹp trai, vừa dễ thương, ngoan ngoãn, lại hát rất hay. Con giới thiệu với lại quý khán giả của đài VBS đi, tên con gì và có học lớp mấy? Dạ, con tên là Joseph Văn Quân và hiện tại con đang học lớp 7. Con đã hát từ năm mấy tuổi? Dạ, con đã bắt đầu hát lúc mà con cỡ chừng 2-3 tuổi. Làm sao mà con nói được tiếng Việt giỏi như vậy? Tại vì ba mẹ cô giáo dạy con. Hôm nay là con đã hát bài gì rồi? Dạ, hôm nay con đã hát bài Chúc Xuân trong cái sân khấu kia, mà sau đây con sẽ hát Hạnh Phúc Xuân Người trong sân khấu này. Con chúc khán giả của đài VBS Canada đi, chúc Tết á. Dạ, con xin kính chúc VBS có một năm mới sức khỏe dồi dào, an khang thịnh vượng và sự ý, và có một năm mới hạnh phúc và bình an. Cảm ơn con nha, chúc con học giỏi và hát hay hơn nữa. Dạ, cảm ơn. Diễm Hương đang ở một cái gian hàng rất là đặc biệt quý vị. Diễm Hương thấy có nào là ổi nè, cốc nè, mãng cầu nè, xoài non, và rất là nhiều những cái mặt hàng vừa là đông lạnh vừa là kẹo bánh ở Việt Nam truyền thống luôn. Bên cạnh Diễm Hương là có chị Thu Lan là người đứng ra lo những cái gian hàng, cũng như Đào là cô đại diện cho cái gian hàng này. Diễm Hương xin hỏi thứ nhất là chị Thu Lan, làm sao để mà mình có được những cái mặt hàng mà đầy đủ như ngày hôm nay? Có rất là nhiều công sức phải không chị? Dạ, xin mến chào tất cả các quý vị và chào Diễm Hương. Hôm nay là cũng là một cái dịp để mà quảng bá về tất cả những cái món ăn của Việt Nam, vì đây là một cái hội chợ dành cho người Việt, nhưng mà cũng là đưa ra cho cộng đồng khắp nơi người ta biết đến. Thì đây là những cái sản phẩm của Việt Nam chính gốc luôn. Thì muốn để cho các em nhỏ nhiều khi nó qua đây nó xanh ở bên đây nó cũng không biết được những cái trái này hoặc là những cái món hàng của Việt Nam, thì đây là một cái dịp để mà mình quảng bá tất cả những cái thực phẩm và đồ ăn của Việt Nam. Dạ. Cảm ơn chị. Và cô muốn hỏi chị muốn hỏi Đào nha. Ở đây em bán những cái mặt hàng này thì em thấy cái mặt hàng nào là đông khách nhất? Mặt hàng của tụi em rất đa dạng, nó rất là nhiều mặt hàng và nó về là thường xuyên, kiểu là một tuần là nó về một lần á. Và các bạn làm nail rồi du học sinh rồi kiểu mấy người mà qua đây lâu á, họ ủng hộ rất nhiều. Nói chung cái món hàng nào cũng hết rất là nhanh. Vậy là cái này là mình bán ở có tiệm hay là mình bán ở nhà? Dạ, em có tiệm, em có cửa hàng. Em bán. Cửa hàng ở đâu ạ? Dạ, ở 276 Edison. Dạ. Và những cái mặt hàng này mình nhập về để được lâu không? Dạ, mỗi tuần em nhập về một lần nhưng nó chỉ có vài ba ngày là nó hết hàng rồi. Nó bán rất đắt cả. Cảm ơn em nha. Diễm Hương thấy là có một cái phòng hình chỗ để cho mọi người chụp hình, và có cả cái xe xích lô rất là đẹp với lại cành mai. Và quý vị thấy đó là có rất là nhiều các cô mặc áo dài muốn được có những tấm hình đẹp và tụ tập về khu vực này để được chụp hình những tấm hình kỷ niệm ngày Tết. Có một cái xích lô rất là dễ. Diễm Hương đang đứng cạnh chị này cũng tên là Hương, và chị có cái gian hàng, chị có thể giới thiệu gian hàng của chị bán cái gì không? Gian hàng hôm nay á, là bán chả lụa này, chả chiên, xôi cúc, bánh giò, bánh chuối, nước bubble tea, nước trà sữa. Dạ. Thì nói chung là rất là đa dạng. Năm nào chị cũng tham gia hội chợ Tết hay sao ạ? Có lẽ vậy. Diễm Hương thấy hôm nay cũng khá đặc biệt là có mặt tại hội chợ Tết trong những cái trang phục là để mà đạp xe đạp. Xin giới thiệu là anh Anthony và anh David Huỳnh. Hai anh có thể giới thiệu thêm về cái tổ chức của anh không ạ? Ok, xin cảm ơn quý khán thính giả. VBS. Tổ chức chúng tôi là hội VGTA, hội Việt GTA Cycling. Chúng tôi là một hội non for profit. Cái tôn chỉ chúng tôi là nâng cao sức khỏe thông qua bộ môn cycling, đạp đường trường. Đây là cái hội cycling
có thể nói đầu tiên và là duy nhất của người Việt ở vùng GTA và Region. Và người sáng lập cũng là người hiện nay là captain của hội chúng tôi. Xin giới thiệu anh Anthony Lê. You can speak in English and Vietnamese, whatever you can. Okay. Yeah. Mình tên là Anthony. Xin kính chào VBS. Mình là người founder của hội Việt GTA, and we would love to promote health and well-being within our Vietnamese community. So if you have time, please come join us. You can find us on Facebook under Việt GTA Cycling. Okay. Thank you. Vậy chương trình này đó mình sẽ có một cái thời khóa biểu thường xuyên hàng tuần mình tập luyện hay sao ạ? Cái điều kiện của gia nhập cái hội của chúng tôi á là các bạn có một cái chiếc xe đạp không cần loại thiệt là tốt, như các loại xe đạp mà các bạn thấy cái loại xe như này thì nó không có đắt tiền lắm đâu, và có một cái sự yên tâm bền chí. Đạp xe một tuần một lần vào ngày Chủ nhật, sáng Chủ nhật. Cái tôn chỉ của chúng tôi là vui là chính, đạp xe là 10, tình bạn đồng đội với nhau là vô giá. Xin cảm ơn. Cảm ơn anh nhiều. Năm nay là năm Giáp Thìn nghĩa là năm con rồng, và quý vị thấy là có những cái mặt hàng về rồng rất là đẹp, đủ màu sắc, và đây là những cái thủ công nghệ làm bằng tay, được may bằng vải và rất là màu sắc rất là đẹp, hiệu quả, rất là dễ thương. Con rồng đây giới thiệu đây là những cái món bánh chưng bánh tét được làm ngay tại Toronto, và dưới vòng tay khéo léo của các chị phụ nữ thì những cái bánh mang đầy hương vị của Việt Nam, ăn cũng rất là ngon quý vị, không thua kém gì những ngày ở bên quê nhà. Hương đang có mặt ở gian hàng với tiệm bánh mì Hương quê với cô chủ rất là xinh đẹp và dễ thương. Những món hàng này là em làm ở nhà mang tới bán hay sao? Dạ vâng, cái này là bọn em tự làm chị ạ. Dạ vâng. Rồi cái tiệm bánh của em là có tiệm không hay là mình làm ở nhà rồi mình bán thôi? Dạ bọn em có tiệm ạ. Dạ vâng. Tiệm Hương quê ở đâu em? Dạ tiệm Hương quê ở Phinh với Weston ạ. Dạ. Đây là những cái mặt hàng em bán thường xuyên ở tiệm hay là chỉ làm cho ngày Tết thôi? Dạ ngày nào cũng có y như này hết ạ. Dạ vâng, ngày nào bọn em cũng ra bán là nóng hổi mới ra lò hết. Dạ. Vậy món bánh chưng bánh tét là cũng là do tiệm làm à? Dạ vâng ạ. Wow, mình chỉ làm vào dịp Tết hay là cái đó là quanh năm mình đều bán? Em làm quanh năm ạ. Dạ vâng. Cảm ơn em nha. Và như quý vị biết, vào dịp Tết thì chúng ta không thể thiếu những lời chúc Tết thật là quý báu cho nhau. Và đây là những cái lời chúc Tết mang lại những sự may mắn trong một năm. Và nhân đây thì Diễm Hương cũng xin thay mặt cho đài VBS Canada kính chúc tất cả quý vị khán giả một năm mới Giáp Thìn thật nhiều thành công, may mắn và sức khỏe dồi dào, cũng như gia đình được thuận hòa và công việc thì tiến triển, các cháu thì học giỏi, và quan trọng nhất là an khang thịnh vượng. Và như quý vị biết thì sau khi mà Diễm Hương chúc Tết á, thì thường là chúng ta sẽ nhận được những lời chúc mừng lại, và đặc biệt là có cái món quà này. Đây là những cái phong bao lì xì, những cái phong bao lì xì rất là đặc biệt, mang lại những cái niềm may mắn cho người được ủng hộ cho ban tổ chức, ủng hộ cho chương trình cũng như là ủng hộ cho Tùng Dương. Và mong rằng là ngày hôm nay trong khán phòng này, ngoài kia thì lạnh nhưng trong này là nóng. Nóng là từ đâu? Nóng là từ tất cả tình yêu thương của mọi người trao cho nhau, được không ạ? Yes! Và mùa xuân thì chắc chắn là sẽ hát một ca khúc xuân đầu tiên. Và xin thấy hồi nãy giờ thì quý vị ở đây rất là muốn quậy, đâm ra là sẽ muốn hát một ca khúc techno. Và hồi nãy giờ là thấy quý vị chỉ có ngồi thôi nhưng mà chưa có nhảy. Hy vọng là ca khúc này Sương sẽ thấy được đâu đó một hai quý vị cũng được ra sàn nhảy và nhảy cùng Sương nha. Xin mời quý vị cùng thưởng thức ca khúc được mang tên Thì Thầm Mùa Xuân Tên Kiều, rải những cái sân trước mi thứ không phải mặt Tên Kiều. Và em đã biết nói gì
Và bây giờ thì chương trình Hội Chợ Tết Giáp Thìn năm 2024 tại Toronto đã chấm dứt, và quý vị đã được thưởng thức những chương trình văn nghệ từ những màn cổ nhạc truyền thống cho đến những ca sĩ của địa phương cũng như của các trung tâm đến từ Hoa Kỳ. Và ngoài ra thì có những gian hàng ẩm thực cũng như những trò chơi cờ tướng chẳng hạn. Và bây giờ thì chúng tôi xin nhân dịp Tết, Diễm Hương xin kính chúc tất cả quý vị khán giả của đài VBS một năm an khang thịnh vượng, tấn tài, tấn lộc cũng như được dồi dào sức khỏe, và xin hẹn lại gặp quý vị trong các chương trình kế tiếp.